when they came over for dinner. Stop slouching. Slouching. Stop slouching. Slouching. Stop slouching. I think it's totally crazy that Rolly and Grandpa both have girlfriends at the same time. Both mà em đọc là both ở sai nha. I think it's totally crazy that Rolly and Grandpa both have girlfriends at the same time. I think it's totally crazy that Rolly and Grandpa both have girlfriends at the same time. Very good job, yes. Grandpa started dating this widow named Darlene, and we met her this weekend when they came over for dinner. Ông bắt đầu hẹn hò với một mụ góa phụ là widow, một mụ góa phụ tên là Darlene, và chúng tôi đã gặp bà ấy vào cuối tuần này. Khi mà ông và cái bà đó sang nhà chúng tôi để ăn tối. Xong sang thì cái bà đấy kêu thằng Roderick là thẳng lưng lên. Stop slouching, tức là đứng thẳng lưng lên. Đấy, slouch là gù lưng em nhé. Đấy, còn stop slouching với là đứng thẳng lưng lên. Rồi, chưa trả hỏi gì đã kêu người ta đứng thẳng lưng lên rồi đấy. I think it's totally crazy that Rolly and Grandpa both have girlfriends at the same time. Tôi nghĩ là thật là muốn sảng luôn khi mà cả thằng Rolly và ông của tôi đều có bạn gái cùng một lúc. Ok. Next page. Cái trang này chị chỉ em chưa nhỉ? Rồi. All I can say is that it are the people who are gonna populate the next generation. Next nha, không có next nha. Next. Đọc là cái next. Cái next xong rồi xì ra. Next. Em đang đọc, nãy em đọc là next đấy, không phải next nha. Next. The next. Very good job. Đọc lại từ đầu. All I can say is that if these are the people who are gonna populate the next generation, the human race is in big trouble. Trouble. Tro nha, trouble. Trouble. Yes. Trouble. Tiếp. I never opened to mom about what's going on in my social life. Nào, social sợ nặng nha. I never should have này đọc là should thôi. I never should have opened up to mom about what's been going on in my social life. Social là sợ nặng. Social life. I never should have opened up to mom about what's been going on in my social life. Because now. Because now she's made it her mission to help me find new friends. Good job, yes. Giỏi nha. Yesterday, she invited her old roommate from college to our house because her friends has a son. A mom thought the two of us might really hit it off. Hit it off nè. Hit it off hay đờ em. Hit it off. Very good job. Hit it off. That's right. Really hit it off. Yes. But mom. But what mom didn't mention is that her friend's son is high school senior, which may fall really awkward. Very good job. Rồi, ok, để chị dịch đoạn này cho em xem thử nhé. All I can say is that if these are the people who are gonna populate the next generation, the human race is in big trouble. Tất cả những điều tôi có thể nói đó chính là nếu mà những người này mà đẻ con đẻ cái với nhau đấy thì sẽ tạo ra để tạo ra một cái thế hệ mới đấy, thì chắc chắn là cái chủng loài người chắc chắn là sẽ gặp rắc rối lớn rồi. Thằng này đang tưởng tượng là cái ông của nó mà cộng với bà kia thì sẽ ra mấy đứa kiểu xấu kinh dị ấy, hiểu không em?
Yes. Xấu mấy đứa xấu này. Rồi xong thằng Broly cậu con nhỏ Abigail ra mấy đứa xấu. Tôi cười mệt luôn. Anyway, tôi chẳng bao giờ, I never should have opened up to mom. Sorry, I never should have opened up to mom about what's been going on in my social life because now she's made it her mission to help me find new friends. Tôi chưa bao giờ mở lòng, open up to somebody, đó là mở lòng với ai đó. Tôi chưa bao giờ mở lòng với mẹ về việc là cái điều gì đang xảy ra trong cái cuộc sống ngoài đời của tôi, social life và cuộc sống với bạn bè đấy, cuộc sống ở xã hội của tôi ấy. Bởi vì bây giờ mẹ thì quyết định là biến nó thành nhiệm vụ của mẹ để giúp tôi tìm bạn mới. Open up to somebody tức là cái gì nhỉ? Nãy chỉ nói mở lòng với ai đó nha. Open up to somebody. Và social life là cái cuộc sống xã giao của tôi. Yeah. Thuộc về xã hội cộng đồng. Đúng rồi, cuộc sống social là thuộc về xã hội cộng đồng, social life là cuộc sống xã hội, cuộc sống xã giao của tôi ấy. Các mối quan hệ xã hội của tôi. Đấy, giống kiểu vậy. Now she's made it her mission, tức là bây giờ mẹ sẽ coi nó như là nhiệm vụ. Coi cái gì như là nhiệm vụ thì em sẽ nói là made it her mission to do something. Mẹ coi đó. Ngày hôm qua, yesterday, she invited her old roommate from college to her house because her friend has a son and mom thought the two of us may really hit it off. Ngày hôm qua, mẹ mời một cái người bạn cùng phòng cũ từ thời đại học tới nhà chúng tôi chơi, bởi vì là người bạn của mẹ này thì có một thằng con trai và mẹ tôi thì nghĩ là tôi và cái đứa con trai đấy ấy, chắc chắn là sẽ hợp nhau lắm. Hit it off là hợp nhau. But what mom didn't mention is that her friend's son is a high school senior, which made for a really awkward afternoon. Nhưng mà điều mà mẹ không có đề cập đó chính là cái con trai của cái bà này là một thằng học lớp 11. High school senior là một thằng học lớp 11. Và điều đó thì khiến cho cả buổi chiều nó trở nên gọi là rất là kỳ cục. Buổi tối chứ, afternoon, yes, buổi chiều đó. Yeah, awkward là kỳ cục. Yes. Alright, okay, next page please. Yes. Ôi, wait, em ghi kịp không? Không ghi kịp bảo chị nha. Ghi kịp không em? Yeah. Yeah, kịp chị. Yes. Bravery likes tricky things. Do you like tricky things? Lately, mom's been giving me tips on how to make new friends at school. Yes. I think her is in the right place, but the advice it gives me would never work with kids my age. But mom said that if I'm just really nice to everyone I meet, that will and I become the most popular at school in no time. Oh, right. Okay, so Gregory likes shinky dinks. Do you like shinky dinks? Con trai cô là Gregory rất thích cái đồ chơi shinky dinks này. Cháu có thích đồ chơi shinky dinks không? Lately, mom's been giving me tips on how to make new friends at school. Gần đây thì mẹ mới cho tôi một vài cái bí kíp để làm thế nào để kết bạn ở trường. Rồi, give me some tips, tức là cho tôi một vài bí kíp ấy. I think her heart is in the right place. But the advice she gives me would never work with kids my age. For example, mom said that if I'm just really nice to everyone I meet, then word will spread and I'll become the most popular kid at school in no time. Have you heard how nice Greg Heffley is? I heard he was nice too. It's all true. Tôi nghĩ là trái tim của mẹ thì đặt đúng chỗ rồi. Her heart is in the right place. Trái tim của mẹ thì đặt đúng chỗ rồi. Nhưng mà cái lời khuyên mẹ dành cho tôi thì không bao giờ hiệu quả với những cái đứa trẻ bằng tuổi tôi. Ví dụ như mẹ bảo là nếu mà
tôi tốt bụng với tất cả mọi người mà tôi gặp ấy, thì chắc chắn là người ta sẽ đồn thổi cái chuyện đó. The word will spread, tức là người ta sẽ đồn thổi chuyện đó. Cái từ lời tốt về tôi sẽ lan ra đó. The word will spread. Tức là cái lời tốt về tôi sẽ được đồn thổi. Và sau đó thì tôi sẽ trở thành một đứa trẻ được yêu thích nhất tại trường, trong nháy mắt. In no time là trong nháy mắt. Yes. Bạn đã bao giờ nghe về Greg Heffley chưa? Bạn đó tốt bụng lắm. Tôi có nghe rồi, anh ấy rất là tốt bụng. Đúng rồi, tất cả điều đó đều đúng. Yes. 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 Okay. Right. Rồi, tiếp tục. Cái này chị chỉ em chưa? Hình như chưa ấy. Dạ Chưa rồi. Rồi luôn hả? Cái đoạn này chị nhớ là chị chưa chỉ nha. Maybe Yes. chỗ phim là chỉ rồi. Chị rồi à? Ok, rồi em đọc cho chị nè. Chưa chỉ. Maybe that kind of stuff worked when Mom was growing up, but kids don't act that anymore. I keep telling that nowadays popularity is like why Popularity is based on stuff like what kinds of clothes. You what kind of cell phone you have, but she doesn't want to hear it. But she doesn't want to hear it. At school, there's a big. At school, there's a big. Both should encourage. Both to encourage. Positive reinforcement. Pause nha em nha. Positive reinforcement. Ôi trời, hồi loài họng. In positive reinforcement. So they've started taking down all the anti-bullying. Anti hoặc anti đều được nhé, đọc kiểu gì cũng được em ạ. So they started taking down all the bullying. Posters. Nào, posters, hai xỉ ở đây em nhé, posters in the hallways because they don't fit with new in. That's right. Now, instead of punishing kids for acting mean to each other, they're rewarding kids for being nice. Now, instead of punishing kids for acting mean to each other, they're rewarding kids for being nice. Now is that the punishing. Now is this the punishing kids for acting mean to each other. They rewarding kids for being nice. Yes, that's right. Okay. Rồi, để chị dịch cái đoạn này chị em nghe thử xem có từ vựng nào em cần ghi chú nhé. Maybe that kind of stuff worked when Mom was growing up, but kids aren't like that anymore. I keep telling Mom that nowadays popularity is based on stuff like what kinds of clothes you wear and what kind of mobile phone you have, but she doesn't want to hear it. Có thể là những cái thứ như vậy á thì chỉ có hiệu quả, những cái lời khuyên như vậy chỉ có hiệu quả, stuff ở đây là những cái thứ ấy. Có thể là cái lời khuyên như vậy thì chỉ hiệu quả khi mà trong khoảng thời gian mà mẹ lớn lên. Nhưng mà trẻ con bây giờ thì nó không như vậy nữa đâu. Tôi luôn luôn bảo với mẹ là ngày nay á, popularity là cái độ được yêu thích của một người thì được dựa trên những cái thứ giống như kiểu là quần áo bạn mặc là cái loại gì này, rồi cái điện thoại bạn dùng là cái loại gì này. Và nhưng mà mẹ thì không muốn nghe cái điều tôi nói. Right.
So mobile phone, điện thoại di động. At school, there's this big push to encourage positive reinforcement. So they've started talking down all the anti-bullying posters in the hallways because they don't fit with the new theme. Ở trường ấy thì nó có một cái phong trào, đó chính là push. Ở đây là một cái phong trào, ở trường nó có một cái phong trào to bự này, đó chính là khuyến khích cái positive reinforcement, khuyến khích cái sự áp đặt tích cực. Một sự áp đặt tích cực này đó chính là họ bắt đầu kéo hết xuống và xé hết xuống những cái posters, những cái bảng posters về chống bạo lực ở trong trường, hành lang. Và sau đó thì bởi vì là họ nghĩ rằng là chúng không có phù hợp với cái chủ đề mới nữa. Rồi cái chủ đề mới là gì? Hey bullies, we are watching you. Ê, mấy đứa bắt nạt, chúng tao đang theo dõi chúng bay đấy. Like bullying, hope you like prison. Thích bắt nạt ư? Mong mày sẽ vào tù, mong mày sẽ thích ở tù. Đấy. Storm out, bullying, dẫm bẹp những tên bắt nạt. Storm out là dẫm bẹp với em. Right. Now, instead of punishing kids for acting mean to each other, they're rewarding kids for being nice. Bây giờ thay vì phạt những đứa trẻ bởi vì cư xử lếu láo với nhau ấy, thì người ta thưởng trẻ con khi mà chúng cư xử tốt với nhau. Right. Rồi, đoạn tiếp theo thì chỉ em chưa nhỉ? Chưa. Alright, vậy chị sẽ đọc cho em đọc theo nhé. The basic idea is that if a teacher catches you being kind to another kid, you get a hero point. Hero point. The basic idea. The basic idea is that if a teacher catches you being kind to another kid, you get the hero point. Hero point. Yeah. Rồi cái chỗ này em đọc rất tốt ha. Is that, is đi with that á. Chỉ cần is that thôi, cái th này bỏ luôn. Is that. The basic idea is that if a teacher catches you being kind to another kid, you get a hero point. Whoops. Aha. Yes. If you get a certain number of hero points, you can turn them in for prizes like extra recess time. Sounds great. Em đọc cái chị này đi. Yeah. If you get a certain number of hero points, you can turn them in for prizes like Prizes. Yeah. Prizes. Prizes. Like for prize like extra recess time. Extra recess. Extra. Prizes like extra recess time. Recess gì nha, recess. Right. Extra recess time. Extra lại không xì rồi, nhớ ở đây có xì nè, xì. Xì. Like extra recess time. Đúng rồi, time. Bây giờ em đọc lại này. If you can get a certain number of hero points, you can turn them in for prizes like extra recess time. Đọc đi em. Yeah. If you get a certain number of hero points, you can turn them in for a prize like extra recess time. Very good job. You've earned 1 hero point. Turn in your hero points at the front office for prizes. And the homework room that gets the most hero points gets the day off from school in June. Right. Em đọc. You've earned 1 hero point. Turn in your hero point. You've earned. Nào cái chữ you với earn á, you đọc cái này nhá, em nối cái chữ V với chữ earn là you've earned. You've earned one hero point. Turn in your hero points. Hero points at the front office for prizes. And the homeroom that gets the most hero points gets a day off from school in June. Okay, very good job. Rồi.
Dịch nha. Yeah. Rồi, ok, so cái ý tưởng cơ bản đó chính là nếu mà thầy cô giáo nào đó mà phát hiện ra bạn đối xử tốt với đứa trẻ khác ấy, thì bạn sẽ đạt được một điểm anh hùng, hero anh hùng, đạt điểm mà cháu ngoan đi, đạt một điểm, được một điểm bé ngoan, ha ha. Rồi nếu mà bạn có một cái con số nhất định, bạn đạt được một con số nhất định, cái con số điểm bé ngoan nhất định ấy, thì bạn có thể nộp chúng, turn them in là nộp chúng để lấy phần thưởng. Giống như là ví dụ thêm giờ ra chơi chẳng hạn, extra recess time là thêm giờ ra chơi, extra là thêm đấy. Extra. Rồi, đây là cái vé bé ngoan. Bạn đã giành được 1 điểm bé ngoan. Hãy nộp điểm bé ngoan của bạn vào phòng office, là phòng văn phòng của trường để nhận quà. Và cái đứa mà giành được cái điểm gọi là bé ngoan nhiều nhất thì sẽ có được cả một ngày nghỉ, không phải đi học vào tháng 6. Được. Great idea. Alright. Next. Nào, cái này dài nhá. Chị đọc nguyên một cái đoạn này nhá. Rồi sau đó em đọc theo này, xem có nhớ được hết không. I actually, em thích chị đọc chậm hay đọc bình thường? Yeah. Chậm bình thường hay là nhanh? Chậm bình thường. Chậm hay là bình thường hay là nhanh? Có 3 cấp độ. Dạ, chậm. Chậm nhé. Alright. I actually thought it was a pretty decent idea. But of course, people always have to go and mess things up. Right away, kids realized they didn't actually have to do good deeds to get hero points. They just started faking good deeds whenever the teachers were around. Yeah. I actually thought it was a pretty decent idea. But of course, people always... But of course, people always have to go and mess things up. Right away, kids realized they didn't actually have to do good deeds to get hero points. They just started faking good deeds whenever the teachers were around. Very good job. Let me help you with those books, Anthony. Why? Thank you, Peter. Hero points are printed on sheets of 10, and teachers tear one off when they want to reward a kid. Yeah. Let me help you with help. Let me help you. Let me help you with those. Cái chữ help nối với chữ you đọc là help you. Let me help you. Let me help you. Let me help you with those books. And Anthony. Why? Thank you, Peter. Why? Thank you, Peter. Hero boys start printed on this of stem and teachers. Hero points are printed on sheets. Printed cũng được, không cần phải thiệt đâu. Hero points are printed on sheets of 10, and teachers tear one off when they want to reward a kid. Yes, hero boys start printed on sheets of 10, and teachers tear one off when they want to reward a kid. Reward, yeah, reward. That's right. Eric Glick got his hands on one of the sheets and photocopied it. So after that, there were all these counterfeit hero points going around school. Ơi, từ hình như đọc nhanh rồi phải không? Quên béng mất rồi. Em đọc cho chị đi.
Eric got his hands on one of the six and photocopied Photocopied it. Photocopied it. Nói âm photocopied it. Eric Glick got his hands on one of the sheets and photocopied it. So after that, there were all these counterfeit hero points going around school. Cái chỗ counterfeit là chị? Counterfeit. Counterfeit. Không cần đọc counter, không cần ter cũng được. Counter luôn, giọng Mỹ người ta bỏ chữ T luôn đấy. Mỹ hiện đại người ta bỏ chữ T. Đọc counterfeit cũng được. Yes. Eric and son one of the six and photocopied it. So after that, there were all these counterfeit hero points going around school. Very good job. Yes, excellent. Yeah. Thực ra tôi nghĩ là đó là một ý tưởng khá hay đấy. Decent là hay đấy. Decent là được, tốt, hay. Thực ra tôi nghĩ đó là ý tưởng khá hay đấy. Nhưng mà dĩ nhiên là mọi người luôn luôn phải luôn luôn là phải làm cho mọi thứ trở nên phức tạp lên, làm mọi thứ trở nên rối rắm lên, phức tạp lên, là mess things up. Ngay khi mà mấy đứa trẻ nhận ra rằng chúng có thể chúng không phải thực sự là làm điều tốt, do good deeds là làm việc tốt đấy. Ngay khi mà mấy đứa trẻ đó nhận ra rằng chúng không cần phải thực sự làm điều tốt đâu để đạt được cái điểm béo ngoan đó đâu, và chúng chỉ cần gọi là sao đấy, just started, và chúng bắt đầu giả bộ làm những điều tốt. Faking good deeds, fake là giả bộ nè, chúng giả bộ làm những điều tốt. Mỗi khi mà thầy cô giáo ở quanh đấy, the teachers were around, thì cô giáo ở quanh đấy là chúng bắt đầu giả đò làm điều tốt nè. Để tôi giúp bạn cầm những quyển sách đó nhé, Anthony. Tại sao vậy? Ôi, cảm ơn bạn nhé, Peter. Điểm bé ngoan ấy thì được in ra trong những cái miếng giấy, trong 10 miếng giấy on sheets of 10. Và thầy cô giáo thì xé những cái miếng giấy đó ra khi mà họ muốn thưởng cho một đứa trẻ. Tức là có một cái giấy bản to như này, xong rồi trên bản to đấy thì có 10 cái phiếu béo ngoan, hiểu không? Đấy, nhiều phiếu béo ngoan. Thế là thấy đứa nào ngoan là xé một tấm đưa cho cái đứa đấy. Yes. Đấy, kiểu vậy. Reward ở đây là thưởng em nhé. Yeah, thằng Eric Glick thì nó có rồi xong thằng Eric Glick thì không biết thế nào tay máy mà nó lại cuỗm được một cái gọi là một cái bảng giấy phiếu béo ngoan, và sau đó thì làm nó photocopy luôn. Và thế là sau đó thì tất cả những cái điểm phiếu béo ngoan gọi là giả mạo ấy thì nó được tung hoành khắp trường. Đấy, được truyền tay khắp trường. Going around school tức là được truyền tay khắp trường. Rồi counterfeit tức là giả đấy em. Yeah, true word. Counterfeit. Yes. Rồi, got his hands on tức là cuỗm được cái gì đấy. Nếu em cuỗm được cái gì đấy là got his hands on cái gì đấy. Oh my god, can you give me 1 minute? I need to drink some water. I'm so freaking thirsty now. Is that okay? Yeah. Yes. So sorry. I'm so freaking thirsty. So there. All right. 1 minute. Be right back. Okay, I'm back. And I gotta turn on the air conditioner. It's so freaking suffocating here in my room. Rồi sang trang tiếp theo. Rồi ok. Eric started, đọc thật chậm nhé, chị đọc chậm nào. Eric started selling them for 25 cents a point. But then other kids realized they could make copies too. And after that, there were so many hero points going around that you could buy 100 for a quarter. Yes.
Our stories selling them for 25 cents. But then not is real life. They could make copies too. And after there was so many hero points going around that you could buy 100 for a quarter. Rồi, ok, tiếp tục. The teachers got suspicious. Nào, suspicious, ba ở cái gì nhá? Yeah, suspicious. Suspicious. Đấy, sai rồi, ba chữ S nè. Suspicious. Suspicious. Shus nha, suspicious, không có cus. Suspicious. Suspicious. Shus, 4 chữ S chứ, sorry quên, suspicious. Suspicious. Shus, cái chữ C là sầu nặng nhá. Suspicious. Suspicious. Chính xác, yes. The teachers got suspicious when the worst kids in our class started turning in tons of hero points for extra recess. Suspicious. Suspicious. The teachers got suspicious when we was in our class started turning in tons of hero points. Tons of, yeah, tons of. Started turning in tons of hero points for extra recess. Tons of hero points for extra recess. Very good job. Okay. Thằng Eric thì bắt đầu bán những phiếu béo ngoan đấy với cái giá tiền là 25 cent. 25 cent là có 5.000 tiền Việt rồi đấy. 25 cent một điểm, một phiếu. Nhưng mà sau đó mấy đứa khác thì nhận ra rằng chúng cũng có thể gọi là đi photocopy luôn. Nên là có quá nhiều phiếu béo ngoan đến nỗi mà chúng chỉ cần gọi là bỏ ra 5.000 thôi mà có thể mua được 100 phiếu rồi. A quarter tức là 25 trên 1 đô, 25 cent trên 1 đô là 25.000 tiền Việt đúng không? Hồi trước là 20. Bây giờ lên 25 rồi, oh my god, vậy là 6.000 đấy. Rồi. Thầy cô giáo thì cảm thấy rất là nghi ngờ, đấy, suspicious, cảm thấy nghi ngờ. Thầy cô giáo thì cảm thấy rất là nghi ngờ khi mà cái đứa trẻ quậy phá nhất ở trường cũng có thể gọi là nộp một đống cái phiếu béo ngoan để có thêm giờ ra chơi, được nghỉ thêm và giờ ra chơi. Đấy, cái thằng này quậy lắm này. Cái thằng đang đây là cái thằng quậy. Ủa cái thằng này răng khô hay gì vậy? Đúng rồi, răng khô đó. Right, okay. Rồi cái từ suspicious là nghi ngờ em nhé. Right, next. Cái gì đây? So, the school invalidated all the hero points printed on white paper and created a whole new batch on green paper. But it didn't take long for people to start making copies on green paper, and the whole thing started all over again. Em đọc cái này chị đi. Này mắc cười quá. Cái chữ Invalidated. Yes, invalidated. Day nha, invalidated. So the school invalidated all the hero points printed on white paper and created a whole new pack of green paper. But it didn't take Long. for people to start making copies on green paper, and the whole thing started all over again. All over again, nói âm em. And the whole thing started all over again. And the whole thing started Sorry. I bit my tongue. And the whole thing started all over again. Yes. And the whole thing started all over again. Oh yeah, perfect. Great.
Every time the school changed the color of the paper, there would be fix made within 24 hours. Finally, the school started punishing kids who turned in more than 5 points at a time because the teachers saw that as proof when they were counterfeit. Yes, Thanh, please Yeah. read this. Yeah. Every every time the school changed Changed. change the color of the paper,